em xin chào cả nhà, cảm ơn cả nhà đã theo dõi và xem video của em. Hôm nay em xin giới thiệu đến cả nhà một dòng lan át cô băng màu cam. À, cây này là dòng lan đơn thân ha, thì à, nó rất là ít khi có cây con, chỉ phát triển như chiều cao thôi và có hoa những cái nách lá. À, dòng át cô này á, thì à, hàng của Thái Lan, cây rất là xiên hoa. Hiện giờ thì cây này đang có tại cửa hàng em đã thuần ở đây mấy tháng rồi Rễ ra rất là mạnh này, Ách cô này thì hiện giờ em đang có một số ít thôi chứ không có nhiều Hàng dưỡng thuần tại vườn Đang có hoa nụ luôn Ách cô này thì nó rất là xiên hoa và cũng dễ chăm sóc nữa Cây đơn thân thì mình không cần phải thay chậu thành nhiều lần chỉ cần tưới nước đầy đủ thì cây nó sẽ phát triển ổn định đối với vườn của mình có nắng đầy đủ và có che lưới thì trồng cái cây này rất là thích hợp nó sẽ cho hoa quanh năm dòng cây đơn thân thì nó rất là chịu nắng chiều nên là mình lưu ý là khi mua về đó thì mình sẽ treo ở chỗ nào và có hướng nắng chiều thì cái cây nó sẽ mạnh bông hơn cái ách cô cam này thì để em cho cả nhà xem mặt hoa ha cây hoa rất là đẹp màu cam rất là tươi rễ ra cũng nhiều nè hàng này em đã dưỡng thuần tại vườn đây mấy tháng rồi những cái rễ này là ra tại đây nên là mình mua về trồng cũng rất là yên tâm cây rất là khỏe ha đối với dòng cây đơn thân mà nó không có giá thể thì mỗi ngày mình sẽ tưới hai lần nước vào buổi sáng sớm và buổi trưa nắng cũng như những video trước em đã hướng dẫn cây lan thì mình sẽ không tưới nước vào buổi chiều vì tưới nước vào buổi chiều thì cái cây của mình rễ rất là yếu đây hiện giờ thì em có một số cây thì đang có nụ nhỏ và nụ lớn một số ít thôi còn lại thì những cây kia thì chưa có hoa à, dòng này thì mình về mình có thể kích hoa liền được để chơi tết đây em quay bộ rễ cho cả nhà coi rất là mạnh vườn em hiện giờ thì có đến mấy dòng ách cô lận à, nhưng mà video sau em sẽ quay cái cái cô lai với bảo hoàng để cho cả nhà tham khảo còn đây là cây Ếch cô cam cây rất là khỏe và hơn phân nửa là cây có cây con à, một góc như vậy thì nó thường có hai ba cây con đây em giới thiệu thêm cây này là cây damari hiện đang có bông tại vườn của em màu rất là sáng ha cây này cũng cho hoa quanh năm luôn à, mỗi lần có hoa thì hoa bền được khoảng từ một tháng đến một tháng rưỡi cánh hoa rất là dày và cây cái...